Hey, xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của mình. Trong video clip ngày hôm nay thì mình sẽ giới thiệu với anh em một sĩ quan mới liên quan đến bộ binh ở trong bản cập nhật sắp tới. Ok. Rồi, cái sĩ quan mà anh em sẽ được xem ở trong video clip này đó chính là sĩ quan bộ binh của sư đoàn tiên phong. Anh ta có tên là Lonesome Star và tên thật của anh ta tên là Mykolai Skibor. Đây là một trong số những sĩ quan bộ binh mới sẽ xuất hiện ở trong bản cập nhật 8.2 vừa qua. Và để sở hữu được anh chàng này thì các bạn sẽ cần phải có một cái đơn vị một sĩ quan nữa ở trên level 50 thì chúng ta sẽ được kích hoạt anh chàng này. Và anh chàng này là sẽ có các thuộc tính như là dành cho bộ binh này, đánh ở trên chiến trường và có khả năng sử dụng kỹ năng. Thì bên mình sẽ unlock anh chàng này. Đó, đây là giao diện của anh ta. Thì cái giao diện cơ bản của anh chàng này chúng ta sẽ thấy là anh ta đang cầm một cái bộ máy dò min. Đấy, và cộng thêm một cái min đặt ở dưới mặt đất. Đồng thời là có một cái mũ dạng bảo hiểm thì phải. Đấy, trên người anh ta có một lớp khiên, lớp giáp rất là hầm hố. Ok. Rồi, chúng ta sẽ cùng nhau xem qua về cái bộ kỹ năng của anh chàng này. Nhưng mà trước tiên thì có lẽ là sẽ nâng cấp anh chàng này lên level 30 để cho nó thức tỉnh hết cái bộ kỹ năng của anh ta xem cho nó hầm hố nhỉ. Giờ ok, anh em đợi mình một chút, mình sẽ nâng cấp anh chàng này lên level 30 của cái để lấy được tất cả các kỹ năng của anh ta. Ok. Đấy. Rồi ok, anh ta đã có được level 30 và đã có 4 kỹ năng này. Chúng ta sẽ cùng xem các kỹ năng này nó là như thế nào nhé. Rồi, kỹ năng đầu tiên là kỹ năng chiến thuật. Kỹ năng này sẽ có khả năng là tung ra một cái đòn đánh sát thương với hệ số là 1500. Wow, một cái con số cũng khá là lớn. Và mình cũng không rõ là anh chàng này sẽ dành cho các máy chủ dưới 75 ngày hay là trên 75 ngày nữa. Bởi vì cái thông tin nó không hiện ở chỗ này nên mình cũng không biết được nữa. Và nếu như anh ta được triển khai lên đơn vị bộ binh, nhớ nhé, mà nếu như được triển khai được lên đến đơn vị bộ binh thì anh ta sẽ đặt một loạt các cái quả mìn ở dưới mặt đất. Đó, và các quả mìn này có 50% cơ hội gây ra sát thương là 750 nữa. Đó, và cái tầm đặt quả mìn nó là 2 ô lưới của bản đồ, up to lên đến 3 đơn vị quân. Tức là nếu như có 4-5 đơn vị quân ở xung quanh cái vị trí anh ta tung ra kỹ năng thì có lẽ là chỉ tối đa được 3 đơn vị dính ra cái quả mìn này thôi nhá. Kỹ năng thứ hai của anh chàng này là gì? Cứ mỗi khi đơn vị của anh ta bị tấn công thì nó sẽ có một cơ hội 30% tạo ra một cái lớp khiên. Lớp khiên này nó sẽ có hệ số là 500 trong 2 giây và nó sẽ chỉ được kích hoạt lại sau mỗi 8 giây thôi. Mình thấy là đơn vị bộ binh khi ở trạng thái low code nó đã rất là cứng cáp rồi, mà bây giờ nó lại thêm một cái lớp khiên 500 nữa, cứ mỗi 2 giây kéo dài 2 giây và cứ mỗi 8 giây nó lại có thêm một cái lớp khiên như thế này thì mình thấy nó cực kỳ là tốt. Và nó sẽ giúp cho cái đơn vị bộ binh nó thêm rất là cứng hơn rất là nhiều. Và bộ binh này mà nếu như có được học thêm các cái kỹ năng mà tăng kháng lên thì thực sự là rất là trâu bò trên chiến trường nhỉ. Cái kỹ năng thứ ba của anh chàng này là một kỹ năng dành riêng cho các đơn vị bộ binh, là các đơn vị bộ binh của anh ta sẽ được tăng cường độ bền là 25% và tăng cường kháng nổ lên đến 20% nữa. Cái kháng nổ này nó thua so với Percy và Thiên sứ ánh sáng hoặc là mũi giáo thần. Khi mà ba cái sĩ quan vừa rồi nó có kháng nổ lên đến 50% nhưng mà chỉ có mỗi kháng nổ không thôi. Còn anh chàng này thì lại có thêm cả liên quan đến độ bền. Thì cái kháng nổ này thì đâu đó nó chỉ có tác dụng khi mà đơn vị bộ binh đang ở trạng thái là người. Còn nếu như đóng lô cốt rồi thì cái kháng nổ này thì nó lại không có ảnh hưởng nhiều lắm nhỉ. Đấy, thay vào đó thì cái lượng độ bền của nó được cộng thêm mới là cái quan trọng. Và cái kỹ năng thứ tư của anh chàng này là nếu như triển khai lên đơn vị bộ binh thì tất cả các sĩ quan bên trong, tức là cả sĩ quan chính và sĩ quan phụ đều được hưởng 30% sát thương kỹ năng. Cái sát thương kỹ năng này nó bằng với kỹ năng của anh chàng bác sĩ đau đớn này, đều là 30%, nhưng bác sĩ đau đớn là nó có thể áp dụng cho tất cả các đơn vị quân đội bao gồm xe tăng, bộ binh, trực thăng, pháo binh.
Nhưng mà anh chàng Lonesome Star này chỉ có thể áp dụng cho đơn vị bộ binh mà thôi. Đó, nó hơi hẻo một chút so với cái kỹ năng kia, nhưng mà nó cũng đáng giá bởi vì anh chàng này là một trong số những sĩ quan free mà. Rồi cái kỹ năng thứ tư của anh chàng này là khi mà triển khai lên các đơn vị bộ binh thì đơn vị bộ binh của anh ta nhận được ít sát thương hơn, lên đến 10%, tức là giảm sát thương đi 10%, sát thương kỹ năng đấy, của kẻ thù đánh vào lô cốt, đánh vào bunker của anh ta thì sẽ bị giảm đi sát thương kỹ năng. Và trong khi anh ta đang ở trạng thái là lô cốt, là bong ke, thì đồng minh ở trong bên cạnh cái bong ke đó sẽ được nhận thêm cái việc là giảm sát thương nhận vào đi 2%. 2% cho tất cả các đơn vị mà đứng ở trong cái vùng mà anh chàng này có thể bảo kê. Mình thấy đây là một trong số những cái kỹ năng rất mới. Nó có thể tạo ra cái sự hỗ trợ nhiều hơn cho các đơn vị quân đội ở trong bản đồ. Khi đó thì mình thấy là đơn vị bộ binh có thể xuất hiện nhiều hơn ở trên chiến trường. Đồng thời với những cái thay đổi cập nhật ở bản 8.2, khi mà cây công nghệ của nó có thể có tác dụng nhiều hơn thì bộ binh nó sẽ có nhiều vai trò hơn ở trên chiến trường hơn nữa nhé. Cộng thêm với sự cứng cáp đến từ bộ kỹ năng của anh chàng này thì mình thấy là anh chàng này khá là phù hợp và khá là tốt cho những ai mà đang hướng tới các đơn vị bộ binh ở trong tương lai gần sắp tới. Ok. Rồi, thế thì liên quan đến phần học kỹ năng thì anh chàng này nó sẽ phù hợp với những cái kỹ năng thiên về phòng thủ, cân bằng và có thể có một chút về kỹ năng đặc biệt tùy vào từng tình huống mà chúng ta có thể học các kỹ năng này. Trong đó thì mình sẽ recommend nhiều hơn vào những kỹ năng thiên về tấn công và phòng thủ, hoặc là một chút về cân bằng nếu như các bạn còn. Nhưng mình ở đây thì mình sẽ chuyên về tấn công và phòng thủ thôi. Trong cái khả năng phòng thủ này thì chúng ta có thể lựa chọn những cái kỹ năng tăng về độ bền, hoặc là tăng về kháng nổ, hoặc là tăng về kháng sát thương ở dạng lô cốt này. Đó, cái sát thương ở dạng lô cốt này nó sẽ giúp cho đơn vị bộ binh của chúng ta thêm cứng hơn rất là nhiều. Tuy nhiên là nếu như chúng ta triển khai cái anh chàng này đi kèm với Bạch Lang thì chúng ta lên chọn cái kỹ năng khác, bởi vì như thế thì nó sẽ mất đi 2 cái ô học kỹ năng mà nó rất là phí. Đó, chúng ta cũng có thể đổi sang là học cái skill của Thiên sứ ánh sáng này. Đó, tăng về độ bền lên 30% hoặc là tăng về độ bền lên 35% của pháo đài thép. Đấy là tùy chúng ta thôi, hoặc là chúng ta cũng có thể tăng kháng nổ của mũi giáo thần. Đó, hoặc là tăng kháng đơn thuần thôi, hoặc là bất kỳ một kỹ năng tăng kháng nào lên đến 15% là ok rồi. Đối với bộ binh như thế là rất là trâu chó rồi nhé. Rồi, với kỹ năng tấn công thì có lẽ là mình sẽ recommend với những cái kỹ năng rất là đơn giản thôi. Ví dụ như là tăng sát thương tấn công lên 15%. Đây là một trong số những kỹ năng rất là tuyệt vời nhỉ. Đó. Hoặc là nếu như chúng ta sẽ build đường bộ binh theo đường tấn công về các công trình phòng thủ, các bộ binh của đối phương chẳng hạn, thì chúng ta cũng có thể sử dụng cái kỹ năng này 25% khi tấn công vào bộ binh của đối phương này, hoặc là căn cứ của đối phương này. Tuy nhiên là nó chỉ cho tác dụng trong 2 trường hợp đó thôi. Còn tấn công vào heli rồi xe tăng hạng nhẹ hoặc là MBT thì cái kỹ năng này nó sẽ không có giá trị gì cả nhé. Ok, ngoài ra thì các bạn cũng có thể lựa chọn những kỹ năng liên quan đến việc là tăng cường về hỏa lực lên đến 20% hoặc 30% tùy vào cái điều kiện của anh em nhé. Rồi, ngoài ra thì mình cũng có thể học cái đòn tấn công thường, 30% sát thương đòn tấn công thường của anh chàng Svalin này cũng được. Ok, không vấn đề gì cả nhỉ. Đấy, còn không thì cứ học cái hỏa lực hoặc là sát thương bình thường thôi là ok rồi. Đấy, sát thương này nhá. Ngoài ra thì chúng ta cũng có thể cân nhắc đến những cái kỹ năng dạng cân bằng của anh chàng Tử Xá Úc Châu này. Đấy, hoặc là đẹp nhất là của cô làng phóng viên khi mà nó tăng hỏa lực và độ bền lên đến 15%. Cái này cực kỳ tốt dành cho các đơn vị bộ binh nhá. Ok. Rồi, anh chàng này thì sẽ phù hợp với các sĩ quan nào? Thì thứ nhất là anh chàng này có thể phù hợp với cái anh chàng pháo đài thép. Anh chàng pháo đài thép này này. Thì anh chàng pháo đài thép này nó có một cái kỹ năng sát thương lên đến 1300 và có thể cộng thêm nếu như tấn công vào các căn cứ hoặc là đơn vị bộ binh của kẻ thù lên đến thêm 50% nữa là khoảng độ 400, tức là 1700. Đó, ok. Thì cộng thêm với 30% của anh chàng Lonesome Star kia nữa là chúng ta sẽ có đâu đó lên đến khoảng độ 2000. Thì cái quả bộc phá của anh chàng
pháo đài thép này nó sẽ cực kỳ là đau đớn nhé. Đồng thời là anh chàng pháo đài thép này thì nó sẽ có những kỹ năng chuyên về cho bộ binh này, ví dụ như tăng độ bền này, hoặc là tăng cả hỏa lực này nhé. Đấy, khi mà ở trong trạng thái băng cơ, tức là trạng thái low cost thì hỏa lực tăng lên 40% liền, rất là tốt. Ok, đấy, được chưa? Đấy, và anh chàng này cũng có khả năng là lém ra cái quả bộc phá trong phạm vi ô lưới là 2 giây. Như vậy là cái quả bộc phá này của anh chàng này nó có hệ số là 450. Kết hợp với quả mìn của anh chàng Lonesome Star kia thì nó sẽ gây ra một lượng sát thương rất là lớn. Còn nếu như chúng ta không có điều kiện đầu tư anh chàng pháo đài thép thì các bạn cũng có thể bắt cặp anh ta với cô nàng là Bạch Lang. Cô nàng Bạch Lang là một trong số những sĩ quan free mà các bạn có thể làm nhiệm vụ hàng ngày để chúng ta nhận được. Thì cô nàng này nó cũng ném cái quả bom, quả lựu đạn. Quả lựu đạn này nó có thể nảy từ đơn vị này sang đơn vị khác. Ok, nảy này thì nó sẽ có 30% sát thương ngẫu nhiên cho các đơn vị xung quanh hai ô lưới. Nó cũng đâu đó nó sẽ bổ sung vào cho anh chàng Lonesome Star kia rất là nhiều nhá. Và anh cô làng này thì sẽ có cái phần kháng rất là tốt. Ok, đấy, kháng 15% cho trạng thái low cost này, rồi là hỏa lực 30% này, sát thương đến 15% này. Ok, anh cô làng này cũng rất là tuyệt vời và rất là cứng cho các đơn vị bộ binh nếu như chúng ta cần một lượng sát thương lớn. Còn nếu không thì các bạn cũng có thể đầu tư với cô nàng thiên sứ ánh sáng để chúng ta có thể có một đơn vị bộ binh cứng, rất cứng ở trên bản đồ. Bởi vì cô làng thiên sứ này là một cô làng chuyên về phòng thủ thôi, dành cho bộ binh nhưng chuyên vào phòng thủ. Đấy, cho nên là đây là một cái lựa chọn rất là đáng giá. Và cô làng này mình thấy quan sát từ những ngày đầu mình chơi game thì đến bây giờ là bộ kỹ năng của cô làng này hầu như là không đổi. Trước đây có đổi một lần rồi nhưng mà đến bây giờ nó vẫn thế. Ok. Và cô làng này sẽ rất phù hợp với dành cho những ai mà chơi hai bộ binh chẳng hạn, thì cặp thiên sứ ánh sáng cộng với lại Bạch Lang. Đấy, sau đó là một cặp là Lonesome Star cộng với anh chàng pháo đài thép. Đây là hai cái cặp đôi dành cho bộ binh, có thể là mắc binh. Ok. Ngoài ra thì chúng ta còn có những lựa chọn khác, ví dụ như là Percy là một này. Ok, hoặc là mũi giáo thần là hai này. Đây là hai trong số sĩ quan mà mình có thể recommend thứ hai dành cho bộ binh. Đó. Tại sao lại là mũi giáo thần? Là bởi vì anh ta có khả năng kháng nổ này, anh ta có khả năng tăng kháng này, tăng hỏa lực này, rất là tốt. Đồng thời lại búp thêm hỏa lực rồi sát thương cho tất cả các đơn vị đồng minh ở xung quanh hai ô lưới. Đấy, vừa là cover này, vừa búp hỏa lực này, rất là tốt. Không ai có thể bằng được anh chàng mũi giáo thần này đứng nữa rồi. Còn nếu như bạn không có mũi giáo thần thì bạn hoàn toàn có thể sử dụng Percy để thay thế cho mũi giáo thần. Bởi vì Percy nó cũng có những kỹ năng tương tự giống như mũi giáo thần, mỗi tội là nó ít hơn thôi. Ok. Đó, hoặc ngoài ra thì các bạn cũng có thể chọn bất kỳ những sĩ quan linh hoạt nào khác mà các bạn có. Ví dụ như là chúng ta đang chơi trực thăng chẳng hạn, nhưng bây giờ chúng ta chán chơi trực thăng rồi thì chúng ta có thể chuyển sang chơi bộ binh. Ví dụ như bạn đang đầu tư vào thần ưng rồi thì bây giờ bạn có thể sử dụng thần ưng cho bộ binh được, hoàn toàn được. Đây là sĩ quan linh hoạt, và mà đã là linh hoạt thì chúng ta có thể sử dụng cho tất cả các cái đơn vị ở trên bản đồ nhé. Rồi, ở đây thì mình sẽ thử demo cái kỹ năng hoạt động của anh chàng mới này để xem nó phát huy ra làm sao nhá. Ở đây mình có một đơn vị bộ binh của Nga, chúng ta sẽ cho thử anh chàng này tấn công một vài cái đơn vị ở trên bản đồ xem nó thế nào. Trước tiên là tấn công binh đoàn hắc quạ này đi, sau đó là chúng ta sẽ tấn công một cái low cost ở trên bản đồ nhỉ. Đấy, xem nào. Ok. Do là mình chưa có thức tỉnh anh chàng này cho nên là cũng không rõ được cái kỹ năng của anh chàng này khi mà đặt mìn thì nó sẽ như thế nào nhỉ. Rồi, ok. Có lẽ là sẽ xóa cái vai trò của Percy này đi, chứ nếu không thì nó sẽ hiện hình Percy mất. Ok. Rồi, chỉ để mỗi anh chàng này thôi, xem kỹ năng của anh chàng này nó sẽ như thế nào. Hai bộ binh đấu với hai bộ binh địch. Đấy, chúng ta sẽ xem vạch kỹ năng của anh ta, xem kỹ năng xuất skill của anh. Đấy, nó sẽ đặt mìn như thế này. Ok, đặt mìn như thế thì chúng ta sẽ tìm đến một cái low cost để xem là cái khả năng đặt mìn này của anh ta nó sẽ như thế nào nhé. Đây rồi, mình sẽ có một cái low cost ở đây. Bởi vì là ở đây bắn có một đơn vị thôi cho nên là nhìn thấy một quả mìn nó đặt ra thôi. Chúng ta sẽ cùng bắn vào cái low cost này để xem là nó bắn như thế nào nhé.
Đó, đấy, đấy, ui xà, nhìn rất là đẹp nhỉ. Nếu như mà cái kỹ năng này mà kết hợp với pháo đài thép nữa thì cái quả bộc phá của pháo đài thép nó cũng kết hợp vào, nó rất là đẹp. Ok, mình sẽ cố gắng là đấm thử cái lô cốt hắc quả này để cho nó ra nhiều quả hơn đi. Đấy, ôi ơi, lỗ ác chiến thế nhỉ. Cái quả này thì đúng là BB comeback ở trên chiến trường rồi. Tuyệt vời, mình thấy đánh giá anh chàng này là một trong số những thay đổi rất lớn của nhà phát hành đem lại cho cái trò chơi game này, để hy vọng là đơn vị bộ binh có thể xuất hiện trở lại ở trên chiến trường. Thì mình cũng hy vọng được nhìn thấy nó ở trên chiến trường nhiều hơn. Đấy, và những anh em chơi bộ binh thì có thể giảm tải được cái phần cảm thấy là bị đuối lý hơn so với những người chơi khác, chơi về heli, chơi về MBT hay là chơi về pháo nhé. Rồi, còn phần cuối của video clip thì có lẽ là xin chào và hẹn gặp lại anh em ở trong các video clip lần sau, và sẽ cùng chờ xem là anh chàng Lonstorm Star này nó sẽ giúp cho những người chơi bộ binh quay trở lại chiến trường như thế nào ở trong các video clip lần sau của mình nhé. Rồi, goodbye, see you again.